hơn nữa là bạn trả 25 triệu đô la cho du thuyền, bạn sẽ được tặng mô tô nước. Tharis lật mô tô nước rồi. Cho Mark ăn pizza nè. Du thuyền này giá 25 triệu đô mà con mình tôi thích nó à. Nếu bạn nghĩ du thuyền này điên rồ rồi thì hãy coi video tiếp theo chiếc du thuyền trị giá 50 triệu đô la. Biết gì không, thiệt lòng thì ta nên đi tới đó liền luôn, phóng to. Giờ chúng ta đang trên du thuyền trị giá 50 triệu đô la. Du thuyền này có độ dài hơn 200 feet, cao 4 tầng và có thể chứa hơn 200 người luôn đó mọi người ơi. Và đi kèm là một đội thủy thủ đoàn 20 người. Với một người vô gia cư tôi mới tìm được. Sao bro? Khi bạn trả 50 triệu đô la, bạn sẽ được tặng một điều khiển từ xa để gọi thủy thủ đoàn bất kỳ lúc nào. Thưa ngài, ngài cho gọi tôi. À không, tôi muốn cho khán giả biết nó hoạt động sao thôi à. Nhưng cái điều khiển này không chỉ làm được vậy thôi đâu. Nâng cái tivi này lên xuống được luôn á. Đỉnh vậy. Chậm dữ vậy ông nội.